Mến chào các bạn. Có bao giờ các bạn nghĩ rằng liệu trên đời này tồn tại một cái phương pháp đọc sách mà có thể giúp các bạn nhớ dai kiến thức rất là dữ dội và có thể nói là lưu giữ được rất nhiều những kiến thức quan trọng nhất của một cuốn sách. Và đặc biệt càng đọc về sau thì càng dễ hiểu. Nghe rất là ảo đúng không? Cực kỳ ảo luôn. Theo cái lẽ thông thường thì càng đọc về sau thì phải càng khó chứ. Đúng không? Phải càng nhức đầu chứ. Phải càng khó nhớ chứ. Nhưng tại sao cái phương pháp này có thể giúp các bạn làm được cái điều ngược lại? Quá hấp dẫn nha. Bây giờ mình vô liền luôn các bước của cái phương pháp này các bạn nha. Rồi, hello các bạn. Chào mừng các bạn đã đến với cái bước số 1 của cái bài ngày hôm nay về một cái phương pháp đọc sách có thể giúp các bạn nhớ dai như đĩa. Và đặc biệt là càng đọc về sau thì càng dễ hiểu. Thực ra cái bước số 1 này là cái bước tôi nghĩ ra thêm để đưa vào trọn bộ trong tổng thể cái phương pháp này. Vì tôi nghĩ cho các bạn thôi. Lúc đầu thì cái phương pháp gốc nó chỉ có 3 bước thôi. Nhưng suy đi tính lại, nghĩ tới nghĩ lui thì tôi nghĩ rằng tôi rất nên đưa vào một cái bước số 1 để giúp các bạn chuẩn hóa hơn, lành mạnh hơn, vững chãi hơn trong cái việc áp dụng cái phương pháp này. Vậy thì nó đẻ ra thêm bước 1 vậy thôi. Thế thì bước số 1 này là gì? Đó là một cái bước về tư duy chứ chưa phải là một cái bước về kỹ thuật. Tư duy ở đây là gì? Làm ơn khi mà đọc sách hãy biết lượng sức mình nha. Bây giờ tôi nói về cái tư duy trước đi. Bước 2, bước 3, bước 4 tôi sẽ nói rất sâu về kỹ thuật, các bạn khỏi lo ha. Còn cái bước số 1 này các bạn chỉ cần nhớ, please, khi mà mình đọc sách, làm ơn đọc đúng cái trình độ của mình nha. Nếu mà mình chưa có nhiều kinh nghiệm, mình chưa có đọc bao nhiêu hết thì thứ nhất là phải đọc những cuốn sách nó mỏng thôi. Và thứ hai, đọc những cuốn sách nó dễ thôi, nó đại trà thôi. Đó là cái bước rất quan trọng các bạn. Rất nhiều người thất bại trong việc đọc sách vì không biết lượng sức mình. Trời ơi là trời, có những người khoe với tôi: hồi xưa giờ em chưa đọc sách bao giờ mà em nghe lời web 5 ngày hướng dẫn, em dứt một cuốn sách gần 1000 trang. Trời ơi, tôi xỉu luôn các bạn ơi. Tôi chưa cần ngó là tôi thấy là coi như là 99% là thất bại rồi. Vì không biết lượng sức mình. Cái việc đọc sách nó cũng giống như tập tạ vậy đó các bạn. Bạn chưa tập tạ bao giờ đúng không? Mà bạn chơi 100kg, bạn làm nó nhúc nhích thôi là đã không nổi rồi, tôi nói thiệt á. Đừng nói chi mà nâng nó lên hạ nó xuống bao nhiêu lần. Thì đọc sách cũng vậy. Mình chưa đọc nhiều thì làm ơn đừng chơi những cuốn sách quá khó, quá học thuật. Đừng chơi những cuốn sách quá dày nha. Cứ lựa những cuốn mỏng, dễ vậy thôi. Và cách để lựa rất đơn giản. Đi ra nhà sách, chọn cuốn sách mà bạn quan tâm, lựa cuốn mỏng mỏng trước đi, rồi sau đó mở ra đọc thử. Nếu mà bạn đọc đâu đó tầm 10 trang, 15 trang và các bạn thấy nó này dễ đọc dữ thì hãy mua cuốn sách đó về và bắt đầu đọc. Vậy thôi nha. Nên gom lại bước 1, hãy biết lượng sức mình, đọc mỏng thôi và đọc dễ thôi nếu mới bắt đầu. Đương nhiên còn nếu các bạn giỏi rồi, các bạn quá nhiều kinh nghiệm thì các bạn cứ chơi những cuốn đỉnh cao cho tôi, không có gì phải ngán cả nha. Điều quan trọng là biết lượng sức mình. Mình mạnh thì mình chơi sách khó, còn mình yếu mình chơi cái cuốn sách vừa vừa thôi nha. Làm ơn. Rồi, hello các bạn. Chúng ta lại tiếp tục gặp nhau trong cái phần tiếp theo, cái bước số 2. Một cái bước đậm mùi thực hành. Và đương nhiên trong một cái bước thực hành thì tôi sẽ thực hành, sẽ thị phạm cho các bạn thấy. Nó dễ lắm các bạn. Và các bạn chỉ việc xem một cách chăm chú và để ý thì tôi chắc chắn các bạn sau khi xem xong cái phần này các bạn sẽ biết phải làm gì. Cái bước này nó hiệu quả lắm các bạn. Vậy thì cái bước thứ 2 này tên là gì? Đó là ghi chú theo phương pháp mã số. Đây là một cái phương pháp ghi chú mà phải gọi là rất là tuyệt vời luôn á. Vì thứ nhất, nó đảm bảo các bạn sẽ nhớ dai như đĩa những kiến thức mà các bạn thấy quan trọng nhất và đáng nhớ nhất. Chắc chắn là nhớ dai như đĩa luôn, tôi sẽ chứng minh cho các bạn thấy. Thứ hai, nó làm cho cái việc đọc của các bạn trở nên dễ dàng. Bạn càng đọc, bạn càng cảm thấy nó dễ. Và thứ ba, đó là ghi chép theo cái phương pháp này nó rất là đơn giản. Nó không hề mất thời gian, nó rất là nhàn. Tôi biết nhiều bạn đọc sách và rất là ngại cái khoản ghi chú. Tại vì đôi khi các bạn ghi chú, các bạn cảm thấy là nó còn chậm hơn so với việc mà các bạn đọc nữa. Mất thời gian lắm, đúng không? Nên tôi nghĩ tới, nghĩ lui, nghĩ xuôi, nghĩ ngược. Tôi ráng tôi kiếm một cái phương pháp ghi chú phù hợp nhất với hầu hết tất cả các bạn. Và đây là cái phương pháp ghi chú mà tôi tin rằng bạn sẽ thu gặt được rất nhiều cái có lợi. Đó là phương pháp ghi chú theo mã số.
Rồi ok, sau khi mà điểm qua những cái lợi ích tuyệt vời của cái bước thứ hai này thì chúng ta sẽ vào cái phần thị phạm các bạn nha. Và để các bạn dễ thấy thì tôi sẽ thị phạm vừa cuốn sách và vừa ghi chú ở trên màn hình luôn nha. Đây là một cái bài viết mà tôi tự viết, thì các bạn cứ tưởng tượng đó là nội dung của một cuốn sách đi ha, vì những cái vấn đề bản quyền. Và tôi rất tôn trọng vấn đề bản quyền tại Việt Nam, nên tôi sẽ không lấy bất kỳ cuốn sách nào để tôi thị phạm. Tôi lấy chính cái bài viết của mình luôn nha. Và cái tinh thần các bạn cần nhớ là các bạn hãy nhìn ở cái bên vàng vàng này nè, các bạn tưởng tượng nó như là một cuốn sách. Trong thực tế đây là một trang sách nha, và ở đây là cái dấu trang. Đây là trang 1, đây là trang 2 ha không? Hãy xem đây là một cuốn sách thật. Còn ở bên đây cái khúc đen đen là cái phần ghi chú, và đây là cái chỗ để chúng ta ghi chú theo phương pháp mã số nha. Thì bây giờ rất đơn giản thôi, ở phần cuốn sách này các bạn cứ đọc thôi, đọc bình thường thôi các bạn. Ai đọc nhanh được thì cứ đọc nhanh, ai đọc chậm được thì cứ đọc chậm, chả quan trọng. Nhưng điều quan trọng các bạn nhớ giùm tôi cái chỗ này. Bạn nhớ giùm tôi, khi các bạn gặp một cái thông tin hay là một cái kiến thức mà thỏa mãn một trong hai điều sau thì các bạn dừng lại cho tôi. Nhớ nha, khi các bạn đọc và các bạn gặp một cái thông tin hay là một kiến thức thỏa mãn một trong hai cái điều sau thì hãy dừng lại. Điều thứ nhất, bạn cảm thấy kiến thức đó hữu ích, quan trọng và không thể bỏ qua được, hãy dừng lại nha. Và cái thứ hai, nếu bạn gặp một cái kiến thức mà bạn có thể áp dụng được vào trong cuộc sống của bạn thì cũng hãy dừng lại luôn. Chỗ này tôi nói rất chậm nha, phải để ý. Không phải tôi muốn cuồng nhây với các bạn đâu, nhưng chỗ này là thông tin quan trọng, bạn cần phải nắm rõ điều này. Một, cảm thấy quan trọng, không thể bỏ qua được một cái kiến thức nào đó, hãy dừng lại. Hai, có thể áp dụng kiến thức đó vào cuộc sống của bạn và làm cho cuộc sống của bạn tốt hơn, cũng dừng lại luôn nha. Thì ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu đọc. Ví dụ đây là một cuốn sách về cách chọn lọc lời chê, lời góp ý. Cứ đọc bình thường ha. Rồi, sống mà không bị chê là hỏng, nhưng nếu bị những người không hiểu, không xứng đáng chê thì còn hỏng hơn. Bạn đọc tới cái phần này và bạn truy lại hai cái tiêu chí tôi vừa nói. Nó có quan trọng quá mức đến mức không thể bỏ qua được hay không? Và nó có thể áp dụng được vào cuộc sống của bạn hay không? Hoàn toàn chủ quan thôi nha. Nếu nó có một trong hai cái ý đó, hãy dừng lại. Còn nếu nó không có một trong hai ý đó thì sao? Đọc tiếp. Thì với bản thân tôi, riêng cái câu này nó không có xi nhê gì hết, không có đáp ứng một trong hai tiêu chí đó, thì thôi tôi đọc tiếp nha. Tiếp, lời chê, lời góp ý nếu có tính xây dựng thì quý hơn vạn lời khen. Và ngược lại, lời chê mà mang tính miệt thị, xúc phạm, phá hoại thì còn tệ hơn gấp ngàn lần. Cũng hay, nghe cũng được, nhưng nó cũng mang tính màu màu thôi. Theo ý kiến chủ quan của tôi thì nó vẫn không đáp ứng được một trong hai cái tiêu chí mà tôi vừa để, nên tôi cũng cảm thấy mình cứ lướt qua. Vậy, cách chọn lọc lời chê và lời góp ý là gì? Chỉ cần hỏi người chê bạn, bạn là ai? Nếu họ đủ tư cách và có nhiều kinh nghiệm thì ta cứ ngồi im mà nghe. Tới cái khúc này cảm thấy có một chút gì đó bài học. Tức là mình đọc mình nghĩ nôm na, đây là một kinh nghiệm để mình lắng nghe. Mình nghe một người nào đó, nếu họ có đủ tư cách và có nhiều kinh nghiệm trong cái lĩnh vực mà họ chê và góp ý thì mình phải nghe chứ. Đó là những lời nhận xét đầy tính xây dựng, đúng không? Nên chỗ này mình dừng lại. Vậy hóa ra chỗ này là một chỗ mình nên dừng lại. Chỗ này bạn dừng lại cho tôi. Bạn hoàn toàn có thể lấy bút lông, bút dạ quang gì đó và tô cái chỗ này nha. Ở đây tôi sẽ tô màu vàng đi. Đó, tô màu vàng. Và các bạn đánh một cái số vô đây cho tôi. Lấy viết ra, đánh một cái số vô cho tôi, số 1 chẳng hạn. Đó, thế là xong. Đương nhiên, nếu cái câu này nó dài quá, bạn hoàn toàn có thể lấy viết và viết lại theo cái ý nghĩa của bạn, sao cho nó ngắn gọn, nó dễ hiểu hơn. Bạn viết sát bên này cũng được nha. Còn nếu bạn lười quá thì thôi, vậy cũng được rồi. Đòi hỏi quá cũng mệt. Rồi, bây giờ mình qua cái cuốn sổ tay của mình ghi chép. Mình sẽ ghi theo phương pháp nào? Đầu tiên, bạn đóng mở ngoặc cho tôi và ghi con số. Con số ở đây là con số 1, tức là cái ghi chú số 1 nha. Cái ghi chú số 1. Tiếp theo, bạn ghi lại vài chữ để gợi nhớ tới cái ghi chú đó. Ví dụ, cách chọn lọc lời chê và góp ý là gì? Và cuối cùng, hãy đóng mở ngoặc và ghi cái số trang của cái highlight đó. Ở đây là trang mấy? Trang 1 đúng không? 1.
Ok, như vậy là chúng ta đã ghi chú thành công một cái chỗ cần nhớ. Vậy thôi, nhanh không? Rất nhanh. Đánh cái số và qua bên đây ghi chú. Viết vài chữ gợi nhớ tới cái phần ghi chú đó. Và cuối cùng đây là cái số trang ha. Các bạn cứ đọc tiếp. Chỗ nào các bạn cần ghi chú thì các bạn cũng làm y chang như vậy. Ví dụ ở đây tôi minh họa thôi ha. Ở đây tôi lấy đại một khúc. Đó. Rồi. Số 2 thì qua đây cái ngoặc đơn ban đầu là gì? Số 2. Tiếp theo là vài chữ có liên quan tới cái phần mình ghi chú. Và cuối cùng đóng mở ngoặc là cái số trang. Và các bạn hãy cứ đọc tiếp tục như vậy. Hãy cứ đọc, gặp cái chỗ nào thỏa mãn một trong hai tiêu chí thì dừng lại và ghi chú. Và hãy ghi chú tới cái con số 10. Ở đây là 1, ở đây là 2, ghi chú tiếp theo là 3. Xuống tiếp theo nữa là 4, là 5, là 6, là 7. Tới cái ghi chú thứ 10 thì hãy dừng lại cho tôi nha. Khi bạn ghi chú tới cái thứ 10 hãy dừng lại đi. Chúng ta sẽ qua tiếp cái bước số 3. Và tôi sẽ chỉ các bạn cách lấy cái ghi chú này làm cho các bạn không bao giờ quên, cũng như là càng đọc về sau thì càng dễ hiểu. Rồi, mến chào các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ qua tới cái bước thứ 3 của cái phương pháp đọc sách. Đọc sau đó nhớ dai như đĩa luôn, càng về sau càng dễ hiểu ha. Vậy thì bây giờ bước số 3 là gì? Tôi gọi cái bước này là cái bước review. Review có nghĩa là gì các bạn? Có nghĩa là ôn tập, ôn lại. Khi nào mình review? Dễ mà. Khi bạn có đủ 10 cái ghi chú thì bạn review ha. Giả sử ở đây tôi có 10 cái ghi chú. Đương nhiên, để cái bài này nó nhanh, đừng quá lê thê, thì tôi không thể nào tôi ghi chú từng cái để tôi minh họa cho các bạn được. Tôi ghi ở đây cái thứ hai là ghi chú 2, ghi chú 3, đại khái như vậy. Các bạn hiểu nha, cái cách ghi chú nó y hệt như cái cách ghi chú số 1 mà tôi đã minh họa cho các bạn. Đúng không? Vậy thì review là gì? Sau khi ghi chú đủ 10 cái, các bạn hãy nhìn qua bên cái sổ ghi chép của mình và bắt đầu chúng ta ôn lại. Chúng ta nhìn qua cái cách ghi chú số 1. Cách chọn lọc lời chê và góp ý là gì? Thường mới đọc xong á, các bạn chỉ nhớ mang máng thôi. Thì các bạn hoàn toàn có thể quay trở lại cuốn sách và các bạn tìm. Ghi chú này nằm ở trang mấy? Trang 1. Quay trở lại trang 1. Ghi chú này số thứ tự là số mấy? Số 1. Quay trở lại ghi chú số 1 nó đây. Vậy thì các bạn đồng thời các bạn đọc bên đây câu hỏi. Cách chọn lọc lời chê và góp ý là gì? Nếu các bạn không nhớ, các bạn quay trở lại đây, các bạn review, có nghĩa là đọc lại, xem lại. Cách chọn lọc lời chê và góp ý là gì? Lật lại cuốn sách. Chỉ cần hỏi người chê bạn là ai? Nếu họ đủ tư cách và có kinh nghiệm thì ta cứ ngồi im mà nghe. Đọc lại thôi các bạn. Bước thứ 2 chỉ cần ôn lại thôi là được. Ôn lại xong cái ghi chú số 1 đúng không? Qua tới cái ghi chú số 2. Kiếm lại cái ghi chú đó trong sách. Trang số mấy và thứ tự thứ mấy. Kiếm và ôn lại, đó gọi là review đó. Cứ làm hết 10 cái đi nha, làm hết 10 cái đi. Chỉ cần đọc lại ôn lại thôi, không mất thời gian đâu các bạn. Tôi đã làm cái công đoạn này rất nhiều lần trong thực tế. Và cái bước review này nó tốn khoảng 5 phút để ôn lại. Vì tôi chỉ xem lại thôi, tôi chỉ đọc lại thôi. Nên nó không mất thời gian nha. Đó là bước thứ 3. Bây giờ mình sẽ qua bước thứ 4. Rồi, hello các bạn. Đây là bước thứ 4, cũng là bước cuối cùng. Đó là bước recall. Recall là nhớ lại. Bây giờ mình sẽ nhớ là những cái ghi chú. Đây là cái bước làm các bạn nhớ dai như đĩa. Tại vì khoa học đã chứng minh rồi. Recall là một trong những cách nhớ phải gọi là tốt nhất và ghim sâu trong đầu, dữ dội nhất. Recall bây giờ dẹp cuốn sách qua một bên. Dẹp cuốn sách qua một bên, chỉ nhìn lại cái nốt thôi. Và bây giờ mình sẽ dựa vào cái dòng giữa trong cái phần ghi chú này để mình nhớ lại cái nội dung trong cái phần sách đó mà chúng ta đã ghi chú. Chỉ cần bạn làm được cái việc này thôi, bạn sẽ nhớ dai như là đĩa luôn. Thiệt, và nó rất dễ. Bây giờ mình thử coi cái ghi chú số 1. Cách chọn lọc lời chê và góp ý. Nãy giờ các bạn còn nhớ không? Chứ tôi thì nhớ đó. Mình nhìn cái câu hỏi này, bắt đầu mình trả lời nhẹ nhẹ, im im trong đầu. Cách chọn lọc lời chê và góp ý là gì? Phải xem cái người cho lời khuyên và góp ý là ai. Nếu họ có kinh nghiệm, có trải nghiệm, có tư cách trong cái lĩnh vực mà họ góp ý thì mình nghe. Vì họ biết. Còn nếu mà họ không biết gì hết, họ cho lời góp ý thì họ chỉ nói cho sướng cái miệng của họ thôi. Thì mình nghe theo mình chết. Đúng không? Đó là một cái cách recall. Bạn không nhất thiết bạn phải lặp lại 100% như trong sách.
bạn có thể lặp lại, nhớ lại cái ý chính và diễn đạt theo cái chữ của bạn thôi cũng được. Chỉ cần bạn nhớ và bạn nói được cái ý chính của cái phần ghi chú này là bạn thành công. Đó là recall đó. Nó giúp các bạn nhớ được, nắm được và ngấm được những kiến thức mà các bạn đã ghi chú. Nó vô trong máu các bạn luôn. Trước đó là cái bước review là giúp các bạn ôn lại một lần bằng việc đọc lại những gì các bạn đã ghi chú. Là nó ép phê rồi. Nhưng mà bây giờ bạn tự nhớ lại và bạn không cần nhìn cái cuốn sách đó luôn. Thì bạn đã học thuộc lòng nó trong vô thức rồi đó. Bạn đã học thuộc lòng nó trong vô thức rồi đó. Và đặc biệt nó nhẹ nhàng. Tại vì cái bước đệm là cái bước số 3 đó. Cái bước review là một cái bước đệm. Và nó làm cho cái bước recall này trở nên cực kỳ dễ dàng. Và các bạn cứ làm tiếp với cái ghi chú thứ 2, thứ 3, thứ 4, thứ 5, thứ 10. Thì bạn đã nhớ được 10 cái ý chính. Thì cái bước review và recall nó giúp các bạn nhớ rất lâu. Nhưng nó còn thêm một cái chuyện này nữa. Các bạn thừa biết mà. Sách luôn luôn được viết theo cái kiểu là nền tảng và nâng cao. Những cái chương đầu tiên luôn là những cái chương nền tảng. Những cái chương đầu tiên là những cái chương giới thiệu, khái niệm và cho bạn những cái gốc rễ tổng quan để các bạn có thể dựa vào đó và hiểu rõ hơn những phần sau. Thế thì chuyện gì xảy ra nếu dựa vào bước số 3 là review và dựa vào bước thứ 4 là recall? Bạn đã nhớ, đã ngấm những cái kiến thức cơ bản thì càng về sau những cái hoa lá cành nó đâu còn gì đâu khó, đúng không? Đó là lý do mà tôi nói cái phương pháp này khi các bạn áp dụng, bạn càng đọc về sau càng dễ hiểu. Vì tất cả những thứ quan trọng nhất, bạn đọc tới đâu bạn nắm tới đó, bạn đọc tới đâu bạn thuộc tới đó. Cái cách đọc này thưa quý vị và các bạn, nó không làm các bạn lạc lối. Nó không làm các bạn rơi vào một cái tình trạng là ủa, mình đang đọc gì vậy? Ủa, mình không hiểu tác giả nói gì vậy? Bạn chỉ xảy ra cái tình trạng không hiểu tác giả nói gì nếu bạn không thuộc được những chi tiết gọi là cốt lõi nền tảng. Thì cái phương pháp này hoàn toàn khắc phục được cái điều đó. Chỉ việc thứ nhất ghi chú theo phương pháp mã số, thứ hai review và thứ ba recall. Cứ 10 cái ghi chú là dừng lại review, recall rồi đọc tiếp, rồi dừng lại. Vậy thôi, đúng không? Rất dễ. Và có một cái viễn cảnh rất hạnh phúc luôn á. Các bạn có hình dung ra được không? Bạn đọc xong một cuốn sách và bạn thuộc nó luôn. Trời ơi là trời. Có bao giờ các bạn hình dung ra được cái điều đó không? Hạnh phúc á. Ở đây tôi sẽ bổ sung thêm một chút nhỏ nhỏ nữa. Có thể sau 50 cái ghi chú, bạn có thể dừng cuốn sách đó lại và các bạn ôn 50 cái đó một lần nha. Ôn 50 cái đó một lần rồi sau đó tiếp tục đọc tiếp và ghi chú cái 51, 52, 53. Có nghĩa là mình chia ra đó các bạn. Bình thường là 10 cái ghi chú, mình review và recall một lần đúng không? Nhưng để đảm bảo hơn, khi mình đạt tới con số 50 cái ghi chú, mình cũng có thể chủ động dừng lại và review và recall một lần nữa. Nhanh lắm các bạn ơi, thiệt sự. Nên nhớ nha, cái phương pháp này tôi tâm đắc, tôi yêu, tôi quý lắm á. Và tôi muốn các bạn tưởng tượng một cái viễn cảnh mà tôi vừa nói xong. Please, chuyện gì xảy ra nếu bạn đọc xong cuốn sách đó và bạn thuộc luôn nó? Thì tôi đã chứng minh cho các bạn thấy rồi đó. Khả thi nha. Ở đây cũng có thêm một cái thông tin mà tôi cần bổ sung. Bước 1, bước 2, bước 3, bước 4 này đó các bạn. Nó là tùy hỷ các bạn. Hoàn toàn dựa vào quỹ thời gian của cá nhân các bạn. Nếu bạn có nhiều thời gian, bước 1, bước 2, bước 3, bước 4 có thể hoàn toàn liên tục với nhau cũng được. Nếu bạn có thời gian, nghĩa là bạn đọc, bạn ghi chú, rồi ngay sau đó bạn review, rồi ngay sau đó bạn recall, rồi sau đó bạn đọc tiếp cũng được. Tùy hỷ mà. Đó là trường hợp nếu bạn có nhiều thời gian. Còn trường hợp nếu bạn có ít thời gian thì sao? Chả sao cả. Hôm nay bạn đọc, ngày mai bạn review, ngày mốt bạn recall, ngày kia bạn đọc tiếp. Vậy thôi. Hoàn toàn tự do, hoàn toàn tùy thuộc vào cái quỹ thời gian của các bạn. Nên cứ tùy hỷ. Đừng có nặng nề quá cái việc mà tôi phải sắp xếp thời gian các bước này như thế nào. Tự do hết các bạn. Tùy các bạn muốn làm gì các bạn làm. Hoặc là trường hợp sáng các bạn có thể đọc, trưa các bạn review, tối các bạn recall. Dễ thôi. Ngày hôm sau đọc tiếp. Tùy hỷ hết nha. Thì đó là cái phương pháp mà tôi giới thiệu đến các bạn trong ngày hôm nay. Cái phương pháp giúp các bạn nhớ dai như đĩa. Trời ơi, tôi nói thiệt một lần nữa đó. Đọc xong mình thuộc luôn cuốn sách. Không có gì hạnh phúc hơn. Và đặc biệt tôi đang nói trong cái ngữ cảnh là cuốn sách này phù hợp với mình nha. Có nghĩa là bạn nào yếu thì đọc thuộc một cuốn sách mỏng thôi là cũng hạnh phúc rồi. Bạn nào đọc nhiều thì thuộc một cuốn sách dày. Nhưng mà thuộc một cuốn sách sau khi đọc xong là trời ơi nó vui lắm rồi nha. Cái viễn cảnh hạnh phúc lắm. Hãy thử cái phương pháp này đi. Hãy thực hành đi, cho mình một cơ hội đi. Vì sự phát triển bản thân của các bạn. Tôi chúc mọi điều tốt đẹp sẽ xảy tới với cuộc sống của các bạn.
Thôi, bài kỳ này tôi xin phép được dừng lại tại đây. Cảm ơn các bạn nhiều lắm. Bye bye và xin hẹn gặp lại vào tuần sau các bạn nhé.